Chào các anh chị. Thì tôi lại tiếp tục nói về vấn đề giai cấp thống trị và giai cấp bị trị. Bữa nay tôi còn ở Tam Cốc Bangalo ở Ninh Bình đó. Vẫn còn đợi Sevin. Thì cũng chưa biết làm sao nữa. Để coi làm sao. Ấy thì qua bên châu Âu ở luôn cũng được. Rồi, tôi bắt đầu nói về giai cấp thống trị và giai cấp bị trị. Vào cái thời phong kiến á, thì giai cấp thống trị là những người phong kiến. Là lúc đó người ta mới gọi là thống trị. Tức là lợi ích, quyền lực, cái gì cũng tập trung về những người phong kiến hết. Nhà họ không cho người khác phát triển, không cho người khác làm gì mà chịch với phong kiến là kể như chết rồi. Là kể như tàn đời, thậm chí mà người giỏi luôn. Ở bên phương Đông chúng tôi có nhiều cái sự tích mà người giỏi luôn. Ở bên phương Đông chúng tôi có nhiều cái sự tích là những cái người giỏi là thường hay bị cái chết gọi là đảng hậu chứ không vậy. Tại vì giỏi quá, giỏi hơn ông vua, ông đâu có chịu cho ngồi yên. Đó, cũng giống như bên tôi là có mấy ông trạng sư đó, ngày xưa đó, giỏi hơn ông vua đó, ông hỏi một câu rồi chừng nào thằng thông minh quá rồi chừng nào thằng chết. Đó, tức là nếu mà nói về lý tưởng của ông Các Mát là ông nói giai cấp thống trị là giai cấp tư bản và giai cấp bị trị là giai cấp vô sản, là nó gần như là nó chưa chính xác. Vào cái thời đương đại của mình nè là nó chưa chính xác. Mà phải nói giai cấp thống trị là giai cấp phong kiến, còn giai cấp bị trị là quần chúng nhân dân, nó mới chính xác. Tại vì người ta nắm hết. Còn bây giờ giai cấp tư bản họ đâu có nắm hết đâu, họ chỉ nắm một phần tiền thôi. Những người trung lưu đó họ là đâu có nắm chính quyền đâu, họ chỉ nắm một phần tiền thôi. Tức là họ có tiền, họ có tiền nên họ càng quét những người vô sản, nên ông gọi là bị trị. Ông gọi là giai cấp vô sản là bị trị. Đó nó không phải chính xác. Tức là sự cạnh tranh. Thì đương nhiên người ta có tiền, người ta có quyền thôi, đa kim ngân thì phá lực lại. Người ta có quyền làm theo ý của người ta. Tại vì sao? Tại vì người ta có tiền. Đó. Mà cái mà ông đòi công bằng đó là bởi vì ông nghĩ rằng là cái giai cấp vô sản là giai cấp bị trị, nên ông mới đánh đổ tư bản. Để đó là ông đánh đổ cái giai cấp thống trị, mà nói như vậy là nó sai hoàn toàn. Khi mà anh đánh đổ giai cấp thống trị đó là đánh đổ giai cấp phong kiến đó, thì là nó mới đúng. Còn cái giai cấp tư bản là đa phần là do công sức của người ta làm nên, người ta lao động vất vả mới có được cái giá trị tài sản mà người ta đang sở hữu. Người ta để làm nên một người tư sản. Đó, mà đa phần những người tư sản thì họ đâu có nắm chính quyền đâu. Cũng có một số ít những người đại tư bản là họ có chân trong chính quyền thôi, có chân trong chính trị thôi. Chứ đa phần đâu phải là có chân hết. Vì vậy tức là vào cái thời mà ông viết là nó quá trời mong muội rồi. Cái thời mà ông viết ra cái bộ tư bản của ông đó là lúc đó giai cấp phong kiến vẫn còn. Mà ông muốn đưa thẳng lên luôn. Ông muốn đưa thẳng lên là thế giới đại đồng luôn là chưa được. Nó phải đi qua con đường tư bản. Hoặc là đi qua con đường tư bản, hoặc là nó phải đi qua, thế giới phải đi qua con đường gọi là đấu tranh giữa tư bản và vô sản, rồi mới lên đại đồng. Là nó mới chính xác. Là nó bây giờ là xuất hiện là đúng rồi. Chứ còn mà xuất hiện vào cái thời của ổng là không cách gì đi đại đồng được, không có giá gì mà lên thế giới đại đồng được. Tại vì vừa mới đánh đổ giai cấp phong kiến, tức là cái đó là giai cấp thống trị, cả hai bên vô sản và tư sản đều chấp nhận đánh đổ. Rồi khi đánh đổ xong rồi đó, rồi ông Các Mác ông lại xóa bỏ luôn giai cấp tư bản, thì làm sao với tư bản ta chịu? Đó, cái phần đó rất là quan trọng nha. Tức là hồi cái thời mà ông ra cái bộ tư bản đó, là lúc đó cái tư tưởng của ông nó thiệt luôn, nó còn hơi mông lung. Nó mong muội thì cũng không phải, mà gọi là mông lung. Là ông chưa có chính xác. Ông chưa có nhận dạng chính xác cái giai cấp nào mà là giai cấp thống trị, giai cấp nào mà là giai cấp bị trị. Ông còn hơi mông lung ngay trên cái chỗ đó đó. Bởi vì tới hồi mà các anh chị áp dụng vô, có nhiều nước vô sản họ áp dụng vô đâu có thành công. Đó, có nhiều biết bao nhiêu nước như cộng sản đó cũng đâu có thành công đâu có phát triển được. Là tại vì sao? Tại vì ông không có nhận định rõ ràng là cái giai cấp nào là giai cấp thống trị và giai cấp nào là giai cấp bị trị. Mà khi đã lật đổ phong kiến rồi là giai cấp thống trị đã không còn. Đó, tức là những người bị trị đã lật đổ cái giai cấp thống trị rồi thì giai cấp thống trị còn đâu nữa. Và cái trường phái nó đẻ ra, nó gọi là cạnh tranh giữa những người có tiền và những người không có tiền.
thì cạnh tranh thì đương nhiên nó phải bất công, nó ăn vô nền tảng. Thì dĩ như hồi trước tôi nói với các anh chị đó, dĩ như bây giờ có 3 đứa trẻ đi, một đứa da trắng này, một đứa da màu, một đứa da đen đi, một đứa da vàng, một đứa da đen đi, 3 đứa đi thi bên Liên Hợp Quốc. Cái đứa da trắng nó con của chú Trâm đó, thấy không? Còn cái đứa da đen đó là con của ông Ban Ki-moon, không? Thì chắc chắn là hai đứa đó nó được điểm cộng rồi, còn cái đứa da vàng thì hên xui. Cái đó là cái sự làm sao gọi là công bằng được, gọi là dung hòa. Đó. Tại vì cái lúc mà ông viết cái cuốn này, cái cuốn bộ tư bản của ông đó, là cái lúc đó là giai cấp phong kiến nó quá trời bê bết rồi, nó tác tệ dữ lắm rồi. Ông mới tức cái mình là ông mới xóa bỏ giai cấp thống trị để mà ông tiến thẳng lên thế giới đại đồng. Và ông quên rằng trong xã hội vẫn còn một giai cấp nữa. Ông cứ nghĩ rằng giai cấp thống trị và vô sản, giai cấp thống trị và giai cấp vô sản là hết. Ông lật đổ giai cấp thống trị là chỉ còn giai cấp vô sản thôi. Nhưng mà ông quên rằng còn cái giai cấp tư bản nữa. Ông bỏ qua chứ không phải là ông quên. Ông rất là rõ luôn, nhưng mà ông bỏ qua, ông đánh đổ và ông bỏ qua cái giai cấp đó để mà tiến thẳng lên thế giới đại đồng. Một thế giới đại đồng nó phải phồn thịnh và nó phải trù phú hơn giai cấp thế giới phong kiến nè, triều đại phong kiến nè, triều đại tư bản nè và triều đại cộng sản cũ. Nếu mà thế giới đại đồng, nếu mà anh dám tự xưng anh là thế giới đại đồng, phải không? Anh dám tự xưng anh là một cái bước tiến của nhân loại, phải không? Thì anh phải trù phú hơn tất cả những cái mô hình trước đó. Tức là cái xã hội mà anh xây dựng đó, nó phải trù phú hơn là xã hội phong kiến, xã hội tư bản và xã hội cộng sản cũ. Thì cái đó người ta mới gọi nó là một bước tiến của nhân loại. Rồi từ cái đó nó mới đẻ ra thế giới đại đồng. Còn mà cái mô hình mà anh xây dựng của ông là nó không có thành quả. Không phải là có thành quả, mà cái thành quả của nó thấp hơn là bất kỳ một cái mô hình nào đang tồn tại. Thì làm sao anh gọi cái đó là bước tiến được? Tức là nó còn nhược điểm. Mà nó còn nhược điểm thì nó không thể nào gọi là bước tiến được. Đó mà cái đó là cái lúc đó là ông Các Mác, là tôi nghĩ là cái lúc mà ông viết ra cái cuốn bộ tư bản đó, mà ông xóa bỏ luôn giai cấp phong kiến đó, là ông gán ghép cái tội giữa những người ông xóa bỏ giai cấp tư bản đó, là ông gán ghép cái tội giữa những người tư bản và những người phong kiến là một. Nhưng mà theo tôi họ là hai, chứ họ không thể nào là một được. Giai cấp tư bản và giai cấp phong kiến là hai giai cấp đàng hoàng, chứ không phải là một. Giai cấp phong kiến là chỉ là một dòng họ, một gia đình thôi, còn giai cấp tư bản còn rất là nhiều người. Làm sao mà là một được? Phải là hai tầng lớp. Mà hồi khi mà lật đổ để đưa ra chế độ dân chủ là chỉ lật đổ giai cấp phong kiến thôi, chứ chưa có lật đổ giai cấp tư bản. Mà giai cấp tư bản là giai cấp dân chủ, là người ta lao động, người ta mới có tiền có của, chứ thành quả của người ta mà đâu phải là phong kiến đâu. Còn phong kiến thì họ muốn cắt đất, họ muốn chia đất cái làm sao đó là gia đình dòng họ tự quyết định. Họ tự quyết định luôn cái chuyện đất nước, họ muốn lấy đất ai là họ lấy. Đó bất công cho đó. Tức là anh đánh đổ giai cấp phong kiến là đúng, là họ không có lao động, họ ăn trên ngồi trước, họ ngồi trên sức lao động của người dân, mà đánh đổ là đúng. Còn cái giai cấp mà tư bản là họ lao động sản xuất, có điều họ thông minh hơn người khác nên họ giàu hơn người khác, vậy thôi. Không, mà khi mà giai cấp vô sản cạnh tranh với giai cấp tư bản thì phải có bất công. Chứ làm sao mà anh không có tiền mà anh cạnh tranh với một người giàu tỷ phú thì làm sao mà gọi mà bất công bằng được? Thì tôi nói như cái cuộc thi đấy đơn giản vậy thôi, làm gì có công bằng ở đây. Ví như bây giờ đây tôi mở một công ty bất động sản bên New York để tôi đấu lại với chú Trâm đó, rồi các anh chị nghĩ coi làm sao? Các anh chị nghĩ công bằng cái chỗ nào? Trong khi tôi là một thằng da màu, tôi thằng Việt Nam, tôi qua tôi đấu ngang ngửa với một người da trắng, các anh chị nghĩ công bằng không? Thấy không? Đâu có công bằng. Cái đó là cạnh tranh, ai giỏi thì lên, vậy thôi, chứ làm gì có công bằng. Tức là mình nhận định rõ nha, giữa cái cạnh tranh và cái thống trị nó khác nhau nha các anh chị. Mà trong cái bộ tư bản của ông Các Mác đó viết như vậy là sai đó. Nói rằng là giai cấp tư bản là thống trị là đè đạp, là không phải, là họ cạnh tranh thôi. Tôi có tiền thì tôi có quyền thôi. Nếu anh không thích thì anh tự phấn đấu, anh phát triển lên, anh giàu có là xong. Anh thoát nghèo là xong. Đơn giản, bên ta có cấm ai đâu. Anh muốn phát triển kiểu gì đó, anh không có tiền mà anh muốn làm kiểu gì kệ anh, miễn sao anh thoát nghèo là được. Chừng nào mà người ta không cho mình thoát nghèo luôn á thì mình mới gọi đó là thống trị.
Còn cái này người ta đâu có cho, người ta đâu có cấm mình đâu mà mình muốn thoát kiểu gì mình thoát. Tức là anh áp đặt, anh đàn áp quá, anh có tiền mà anh đàn áp quá, tôi khởi nghiệp rồi sao, đường ai nấy đi, anh có công ty tôi cũng có gì rồi. Đó, cái này là cạnh tranh nha các anh chị, chứ nó không phải là thống trị đâu nha. Đừng có nghĩ theo cái cách của ông các mát như vậy là các anh chị sẽ sai về cái quan niệm xã hội. Mà một khi mà các anh chị sai rồi, các anh chị không có những cái nhận định mà đúng đắn đó, là những cái chiến lược mà các anh chị ra, từ các anh chị ngồi trên tầm chính phủ đó, các anh chị ra chiến lược là nó sẽ sai luôn. Những cái luật lệ đồ này kia, những cái chủ trương đồ này kia nó sẽ sai với cái mục tiêu xã hội. Mình phải nhận định rõ. Chế độ dân chủ mà làm gì còn giai cấp thống trị ở đây, nó không có ai thống trị với ai chứ. Thậm chí giai cấp tư bản họ không đâu thống trị đâu, nhưng mà không có nhiều tiền thôi. Không có nhiều tiền, các anh chị làm, các anh chị cạnh tranh không lại người ta, các anh chị nói người ta thống trị. Cái chuyện đó là chuyện buồn cười. Tức là mình cạnh tranh là công bằng, phải không? Nhưng mà công bằng ở đây là tức là tôi với anh là tài cán ngang ngửa, giống như cuộc thi nãy tôi nói thôi. Còn gia sản đó ông bà già anh để lại đâu mấy chục ngàn tỷ đô la, là tôi đấu với anh đấu có cái nghiệt nào. Tôi làm sao đấu lại anh, tôi đâu đấu lại. Cạnh tranh công bằng tức là mỗi người đều có quyền tham gia cạnh tranh. Còn cái điều kiện của mỗi cá nhân khác nhau thì không bao giờ giống nhau được, không bao giờ bằng nhau được. Ví như bây giờ tôi thông minh thì tôi viết ra cái cuốn này, thì những người khác cạnh tranh với tôi cạnh tranh sao? Nó công bằng ở đây là tức là anh có quyền tham gia cạnh tranh, anh có quyền tham gia vô đó, anh cạnh tranh quyết liệt luôn, máu lửa luôn. Còn cái chuyện mà có thắng hay không á, cái chuyện mà có vượt qua được người ta hay không, đó là cái chuyện thắng bại là chuyện thường tình. Còn cái điều kiện của người ta làm sao anh cào bằng nữa, anh đâu có cào bằng. Bởi vì mình mới nhận định rõ lại, tức đó là gọi là cạnh tranh chứ không phải là thống trị. Giai cấp thống trị các anh chị đã lật đổ năm 1945 rồi, lật đổ giai cấp phong kiến từ lâu rồi, cách đây cả thế kỷ rồi. Mà ông Karl Marx hồi ngày xưa là ông gom lại hai giai cấp, tức là giai cấp phong kiến với tầng lớp phong kiến với tầng lớp tư bản, ông gom lại thành một. Và ông nói rằng là giai cấp đó là giai cấp thống trị. Những người tư bản họ, giai cấp tư bản họ, ông các anh chị biết sao mà ông Karl Marx ông nghĩ rằng là giai cấp tư bản với giai cấp phong kiến là một không? Tại vì những người làm ăn á, họ thường á, và vào cái thời mà phong kiến mà cái dòng họ đó họ nắm, dòng họ đó họ nắm chính quyền. Nếu mà như các anh chị là người làm ăn để các anh chị không thương lượng với cái dòng họ đó được không? Các anh chị không có năn nỉ, các anh chị không lại lục cái dòng họ đó được không? Ngày mai nó lại nó tịch thu cái công ty các anh chị luôn. Tại vì sao? Tại vì nó làm vua, cái đất đó tụi nó làm vua, như vậy đó. Vậy không kiếm mà họ đâu nói lý lẽ gì đâu. Tôi thích tôi tịch thu công ty anh đó, anh làm gì tôi? Anh thưa ai đây? Ở đây tôi làm vua, không? Tôi lệnh một cái một là mời tịch thu liền, khỏi nói gì chứ. Ở đây tôi làm vua mà tôi đâu có sợ ai. Đó. Nhưng mà những người làm ăn thì họ phải khéo léo, họ phải liên kết, họ phải nắm níu để mà họ kiếm được làm ăn. Thậm chí tới bây giờ luôn, giai cấp tư bản vẫn là những người khéo léo nắm níu với chính phủ để mà kiếm đường làm ăn. Như tôi cũng làm vậy thôi. Như tôi mở cái kiến trúc.com ngày xưa đó, vốn đầu tư 100 tỷ để cuối cùng sao tôi bán cho chính phủ 30 trăm để mà tôi nắm níu tôi kiếm đường làm ăn. Rồi như vậy đó, ông Karl Marx ông đứng ở cái trường phái của ông lại nói người ta là thống trị. Nói vậy là sai, vậy là không chính xác. Dân chủ mà, bầu cử thì ai cũng có một phiếu, nhưng mà cái phiếu của anh nó có giá trị cỡ nào hay không? Cái phiếu của anh là một người thường dân thì làm sao mà anh sánh ngang với phiếu của một nhà tỷ phú? Nghe cái anh chị, cái đó tức là anh có quyền bỏ phiếu nha, tức là anh có quyền tham gia cạnh tranh. Còn cái điều kiện cạnh tranh của anh với người khác thì đương nhiên nó không bao giờ giống nhau được, và anh không thể nào đòi hỏi cái chuyện đó. Và anh chỉ phấn đấu thôi, được nhiêu hay nhiêu, chứ anh đâu thể nào mà anh đòi hỏi người ta bằng với anh được. Làm gì có chuyện đó. Cũng giống như bây giờ đi, nhiều kỳ trước đó chú Trump với bà Hillary Clinton đó là bầu cử đó, bà thắng ở trên cái mặt trận dân chủ đó. Tức là dân chúng người ta bỏ phiếu cho bà đó, nhưng mà cuối cùng dân chúng số đông cũng đâu có vượt qua những cái số là đại tư bản ở phía sau. Hàng trăm hàng ngàn nhà đại tư bản nó nắm giữ mấy chục ngàn tỷ đô la đó, họ và họ quyết định bỏ phiếu cho tổng thống Donald Trump, rồi ông lên làm tổng thống luôn đó. Tức là cái điều kiện cạnh tranh của các anh chị vô sản đó, cái điều kiện cạnh tranh đó là nó khác nhau, nên cái lá phiếu nó có cái gọi là, thì tôi nói thì với các anh chị cũng giống như ông chủ tịch nước ông nói chuyện, ông tổng thống ông nói chuyện thì nó khác với một người bình thường, một người dân bình thường vậy thôi. Cái điều kiện người ta nó khác, điều kiện mình nó khác,
Làm sao mình gọi là công bằng mấy cái đó được? Cái đó là không phải gọi là công bằng, mà là cái đó là cái nền tảng, cơ sở nền tảng của người ta. Ví như bây giờ đi, với cái mô hình này đi, Việt Nam cải cách là mất khoảng 30 năm là mới có thể gọi là xong xuôi, có thể gọi là phát triển được. Còn nước Mỹ mất chỉ cần 5 năm thôi là xong xuôi. Tại vì sao? Tại vì cái nền tảng của người ta nó năng động sẵn rồi. Còn nền tảng Việt Nam thì nó ì ạch 40 mấy năm rồi, bây giờ kêu thay đổi liền sao thay đổi được? Đó, cái phần đó nó quan trọng lắm đó. Mình phải nhận định rõ, những cái nhà cầm quyền phải nhận định hết sức là rõ cái nào mới gọi là thống trị, cái nào bị trị và cái nào gọi là cạnh tranh. Chứ đừng có hộ theo ông cá mát mà là làm tầm bậy tầm bạ, rồi ra những chiến lược tào lao bắt xế đó, rồi có ì ạch cái xã hội lại. Tại vì sao? Tại vì tư bản là nó đàn áp, phải không? Cái đó không phải đàn áp hay không là chính phủ có cho phép hay không. Tại vì những nhà tư bản họ không có nắm chính quyền, họ chỉ liên kết với chính phủ thôi. Còn chính phủ mà có đàn áp hay không là ăn thui vô cái chỗ chính phủ đó. Chính phủ có ra lực đàn áp dân chúng không? Nó ăn vô cái phần đó. Cũng giống như bây giờ đi, những nhà đại tư bản này họ bầu cử cho chú Trump lên tổng thống đi, tổng thống Donald Trump đó. Rồi có cuộc ổng lại, ổng có ra những cái lực để mà đàn áp dân chúng không? Để mà phục vụ lợi ích của giới tư bản không? Đàn áp hay không là ăn vô cái chỗ chính phủ. Chứ làm sao mà ăn cho những nhà đại tư bản được? Họ có tiếng nói, đồng ý là họ có tiếng nói, tại vì họ có điều kiện. Cái nền tảng của họ nó có. Họ cầm trong tay mấy chục tỷ đô la, họ nói chuyện đương nhiên chính phủ phải ngán rồi. Còn những người dân thường mà nói chuyện lơ tơ mơ làm sao mà chính phủ nghe? Ít nhất cũng phải số đông. Cái đó là gọi là cạnh tranh. Mà cái đó nó không phải gọi là bất công các anh chị. Các anh chị có quyền tham gia công bằng, ai cũng có quyền tham gia, nhưng mà tôi có nhiều tiền, cái tiếng nói tôi có giá trị hơn. Tại vì sao? Tại vì trong xã hội đó tôi có sức ảnh hưởng. Tại vì sao? Tại vì là cái hệ thống kinh tế của riêng tôi nè, nuôi sống biết bao nhiêu con người, hàng trăm ngàn con người, họ đang sống nhờ cái hệ thống của tôi. Thì chính phủ đương nhiên phải nghe nể tôi rồi. Chính phủ không nể tôi, chính phủ nể ai? Còn trong khi những anh vô xã, anh đâu có nuôi sống ai đâu. Anh chỉ có được cái miệng anh phóng rồi đó, anh nói anh đòi phải bằng ngang với một nhà tỷ phú. Anh đòi kiểu đó ai cho, ai chịu? Chừng nào anh làm được cái chuyện đó đi, anh nuôi sống hàng trăm hàng triệu người đi, rồi lúc đó anh lên anh thét với chính phủ, thì chính phủ người ta sẽ nghe chứ không phải không. Nhưng mà người ta sẽ chăm trước cái chuyện nào chấp nhận được người ta sẽ làm đó. Tức là chính phủ vẫn là cái người đứng chính giữa từ hồi đó tới giờ luôn. Chứ làm gì mà có vụ giai cấp thống trị đây nữa. Giai cấp tư bản đồng ý là họ có liên kết với chính phủ đó, nhưng mà họ không phải là thống trị, họ chỉ nắm níu để làm ăn thôi. Thì mình nói đây đơn giản thôi, ví như cái tay nhà giàu đi, doanh nghiệp tôi đây nè, giống như mấy người Việt kiều về đây nè, kinh doanh nè đó. Vì sao nhà nước họ lại hỗ trợ nhập gì lo visa Việt Nam để mà được miễn giảm thuế đủ kiểu đó? Tại vì sao? Tại vì người ta mở doanh nghiệp ở Việt Nam, người ta nuôi sống biết bao nhiêu con người Việt Nam. Giống như tôi đi qua Mỹ đi, tôi mở doanh nghiệp bên Mỹ thì tôi nuôi sống biết bao nhiêu người Mỹ. Thì tôi thử hỏi cái chính phủ Mỹ có gọi là có chú tâm tới cái lời tôi nói không? Hay là chú tâm với một cái người ngủ lề đường đó. Cái đó mà các anh chị gọi là thống trị đó, và bị trị đó. Tại vì sao? Tại vì người ta có tiền, mà cái tiền của đó nó đẻ lợi ích cho biết bao nhiêu người. Thậm chí cái tiền lương của các anh chị đang lãnh cũng trên cái tiền của những tay tỷ phú. Không có mấy tay đó tiền lương đâu các anh chị lãnh. Không thì đương nhiên người ta trên Tết Thiên Hà, người ta lời nói người ta phải có trọng lượng chứ. Lời nói người ta là mời ra là thành lập công ty mà 100-200 triệu đô là chuyện bình thường. Người ta phải có trọng lượng hơn so với một người nghèo mà. Gọi là đa kim ngân thì phá cái lực lệ thôi đó. Thì ngày hôm nay là mình chỉ đưa ra là tôi chỉ đưa nhận định lại như thế nào mới gọi là thống trị, như thế nào bị trị. Còn hiện tại chúng ta là cạnh tranh, chứ không có ai thống trị ai, không ai bị trị. Nhưng mà ở bên thế giới tư bản thì nó có những cái người gọi là vô gia cư, tức là cái cơ sở nền tảng họ lại càng thấp nữa. Như là những người mới nhập cư, họ không nhà cửa, không bà con, không có gì bên đó hết trơn, thì không ngủ lề đường, ngủ đâu. Tức là nó ăn vô cái cơ sở nền tảng, tức là người ta cho anh vô đó, tức là anh được tự do mà, anh được vô đó. Còn cái chuyện anh ăn sống thế nào anh đâu có đổ thừa người ta được. Cái anh ngủ lề đường, cái anh đổ thừa người ta là bị trị, người ta trị anh, người ta thống trị anh, ta đàn áp anh đâu có. Người ta đàn áp tại sao? Người ta gọi là xã hội tư bản, là xã hội phồn thịnh.
Thậm chí bên đó người ta còn dư tiền để mua chiếc xe tăng chạy đi chơi. Tại nhà ta có xe hơi, có du thuyền, mua chiếc xe tăng lâu lâu chạy chơi. Thế giới tư bản là vậy mà. Phải không? Tức là mình ăn vô cái cơ sở nền tảng của mình. Tức là anh vô đó, anh được quyền sinh sống ở đó, anh được quyền bỏ phiếu, anh được quyền có ý kiến. Phải không? Nhưng mà anh không thể nào mà so cái ý kiến của anh với cái ý kiến của một nhà tỷ phú. Tại vì mà một ông tỷ phú mà ông rung rinh thôi là cả triệu lao động sẽ thất nghiệp. Giống như cái ngân hàng mà Lehman Brothers hồi ngày xưa đã sụp đổ đó, các anh chị nghĩ bao nhiêu lao động thất nghiệp? Mấy trăm ngàn lao động sẽ thất nghiệp. Một ông tỷ phú mà rung rinh thôi đó, mà mấy trăm ngàn lao động thất nghiệp là nó sẽ kéo ra bao nhiêu chuyện. Nó bể luôn cái nền kinh tế của nước Mỹ luôn, chứ không phải chơi đâu. Thì những tỷ phú ta nói chuyện có trọng lượng thôi, mà các anh chị bên giới vô sản thì gọi là thống trị. Tiếng ta có nhiều tiền là người ta nói thì đương nhiên nó phải có trọng lượng. Còn mình nghèo mình phải chịu, với mình đi cạnh tranh với người ta, xong mình cạnh tranh lại. Là bởi vậy tôi mới mở ra cái trường phái gần đây đó là chủ nghĩa xã hội mới, gọi là hợp tác đó, hợp tác với nhau đó. Là những nhà đại tư bán đầu tư cho những người vô sản để phát triển, thay vì là cạnh tranh. Cạnh tranh là cái cũ thôi. Còn sắp tới này đây là mình bỏ rồi, 2017 trở đi là mình bỏ rồi. Mình bắt đầu hợp tác để phát triển. Nhưng mà cái này là tôi nhận định kỹ lại là cái phần cạnh tranh, thống trị và bị trị nó khác nhau hoàn toàn nha các anh chị. Một khi mà cái quan niệm của các anh chị mà nó lệch lạc rồi đó, là các anh chị sẽ không bao giờ đưa ra được những cái sách lược nào mà gọi là đúng đắn. Vì sao Việt Nam bao nhiêu năm qua không thể nào mở cửa? Tại vì sao? Tại vì Việt Nam cứ nghĩ là giới tư bản là họ thống trị, còn giới vô sản là bị trị. Nếu mà mình mở cửa vô giới tư bản vô đây là nó sẽ thống trị hết cái đất nước mình luôn. Là những người tư bản đó họ sẽ thống trị hết cái đất nước mình luôn. Họ nghĩ vậy đó, nên họ đâu dám mở cửa, phải không? Nhưng mà tại sao năm 2017 đó là lại mở cửa? Là tại vì mình có một cái cách nghĩ khác, là mình hợp tác làm ăn thôi, chứ làm gì mà thống trị bị trị đây. Để chính phủ đâu, chính phủ vô hình quân đội đâu. Không lẽ thành lập quân đội ra để đi bắn kẹo kéo rồi đi tán lon rồi tao bậy bạ chơi vậy rồi hả? Buồn cười, chính phủ ngồi chần dần đó mà ai thống trị được đây? Ở đây là chính phủ là người quyền lực nhất chứ không ai vô đây vậy. Nhưng mà tại vì cái quan niệm của họ lệch lạc, họ cứ nghĩ là giai cấp tư bản với giai cấp phong kiến là một. Nhưng mà ngày hôm nay tôi tách ra, phong kiến chỉ là một hộ gia đình, một dòng họ thôi. Giai cấp tư bản là khác. Còn cái tầng lớp phong kiến mình đã xóa sổ năm 1945 rồi, cách đây cả thế kỷ rồi các chị. Xóa từ lâu rồi, làm gì còn giai cấp thống trị nữa. Bây giờ chỉ còn cạnh tranh thôi. Đương nhiên thì tôi nói các anh chị để tham gia bỏ phiếu thì ai cũng có quyền tham gia, thấy không? Nhưng mà cái lá phiếu anh có trọng lượng hay không là ăn thua. Bởi vì giai cấp tư bản tày rạch rồi, thế giới tư bản tày rạch rồi, mấy chuyện đó lắm. Ăn thua là anh nuôi sống được bao nhiêu con người. Như bây giờ doanh nghiệp tôi nuôi sống đi, như bây giờ tôi mở cái VinFast đó này, tôi nuôi sống 200.000 công nhân. Cũng chưa kể tôi mở đại lý khắp nơi trên thế giới, cho nên tôi sẽ kèm kiếm được bao nhiêu tiền cho nước Mỹ. Tôi giả sử vậy đi đó. Thì đương nhiên cái lá phiếu của tôi phải có trọng lượng hơn so với cái lá phiếu của một người công nhân, của một người vô sản. Thậm chí tôi huy động hết trên 200.000 công nhân của tôi bỏ phiếu cho chú Trump vẫn được, bình thường. Làm gì cũng được. Đứa nào không bỏ phiếu cho ông Trump mà tôi đuổi việc đứa đó liền. Dám không bỏ không? Chạy chủ tịch hội đồng quản trị lên tiếng là tôi nói thiệt luôn, chứ chạy mà không sức dép hết trơn như giỡn mặt hoài. Rồi cái đó là mình gọi người ta thống trị, không phải. Cái đó gọi là cạnh tranh thôi, người ta có tiền, người ta có quyền. Chứ làm gì thống trị, ta chưa bao giờ thống trị mình không thích mình đi chỗ khác làm. Mình nghỉ qua công ty khác, mình không thích nữa mình đi khởi nghiệp. Làm gì người ta thống trị mình đâu, ta đâu thống trị mình đâu. Nhưng mà người ta có tiền, người ta có quyền, mình phải nhận định rõ cái chuyện đó. Chứ người ta không rảnh đâu, người ta đi thống trị mình. Ta đâu phải chế độ phong kiến. Chế độ phong kiến xóa hết trơn rồi, còn đâu nữa mà thống trị. Cho dù còn cũng chỉ bóng hình thôi, chứ đâu có cầm quyền nữa đâu. Đó, mình phải nhận định rõ nha. Những cái nước nghèo á, họ chưa nhận định rõ cái vấn đề đó đâu. Bởi vì họ mở cửa mà họ tiêm thòng lắm, họ cái giật họ đâu dám mở cửa. Mở cửa sợ đi vô đây rồi đầu tư vô đây rồi trị cái đứng của họ luôn, thống trị luôn giống vậy đó. Thì đương nhiên mình làm ăn với những nhà đại tư bản mình phải hiểu họ thì mình mới làm được. Cái mà họ cần á là lợi ích thôi. Nhưng mà mình mà khi mà mình mời họ làm ăn rồi đó, mình biết họ là chỉ muốn làm ăn thôi chứ họ chẳng muốn làm gì á. Họ đâu có rảnh đâu đi thống trị mình làm gì. Mà khi mà làm ăn với mình rồi đó, cái chuyện mà có để cho họ trị mình hay không đó, là phải hỏi ở mình.
Không, anh mời người ta vô làm ăn mà anh để cho người ta trị anh luôn nữa, anh dở quá, anh nghỉ đi cho rồi đi cho anh làm gì nữa. Không, cái đó là phải hỏi tới chính phủ còn ngồi chần dần nữa mà anh để cho người ta trị luôn rồi thôi anh nghỉ đi, anh giải tán khỏe vậy rồi đó. Chứ còn anh làm chi nữa, chính phủ còn ngồi chần dần nữa, dân chúng bầu ra rồi không làm được cái gì cho nghỉ giải tán. Thì video clip này tôi chỉ nói vậy thôi, tức là thống trị, bị trị và cạnh tranh. Mình phải nhận định rõ để khi mà mình mở cửa thì mình mới hiểu rằng cái tầng lớp thống trị là tầng lớp nào rồi, tầng lớp đã bị lật đổ rồi. Bây giờ chỉ còn lại cái trường phái cạnh tranh thôi, mà trường phái cạnh tranh cũng không còn luôn. Để trước năm 2017 thì còn sao, năm 2017 trường phái cạnh tranh cũng không còn luôn, mà chuyển ra là trường phái hợp tác. Hợp tác là nguồn gốc của sự phồn thịnh. Mà bấy lâu nay các anh chị không có hiểu đó, các anh chị không có mở cửa được đó. Những quốc gia không có mở cửa được đó là nó ăn vô cái chỗ đó. Các anh chị cứ nghĩ cái là cái phe tư bản họ thống trị, nhưng mà không phải. Họ cạnh tranh với các anh chị thôi chứ họ không rảnh đâu đi thống trị các anh chị. Còn ngày hôm nay mình mở ra nó cao cấp hơn nữa là hợp tác. Tức là từ thống trị mình đánh đổ giai cấp thống trị rồi, chuyển qua tư sản và vô sản cạnh tranh, rồi sau đó mình chuyển qua hợp tác là đại đồng. Một khi nắm tay làm ăn là đại đồng rồi, mà muốn quýnh lộn gì nữa. Tức là tôi muốn khởi nghiệp tôi qua Mỹ cũng được, còn không người Mỹ qua Việt Nam khởi nghiệp cũng được, mắc mới gì để đánh lộn làm gì. Tức là nó mở cửa kinh tế tràn lan, chỗ nào cũng mở hết trơn, chỗ nào cũng làm ăn được hết trơn, thì đi đánh lộn để làm gì nữa. Đó là thế giới đại đồng. Họ ngày xưa các bác ông viết rồi đó, họ muốn đưa lên đại đồng, nhưng mà thực chất thế giới nó phải đi qua con đường này. Tức là khi mà anh lật đổ giai cấp phong kiến rồi đó, cái giai cấp thống trị đó rồi đó, thì nó còn lại ai? Nó còn lại hai thành phần gọi là tư sản và vô sản. Mà cả hai thành phần đều muốn nắm quyền hết trơn, tư sản cũng muốn nắm quyền mà vô sản cũng muốn nắm quyền. Nên đâm ra nó trải ra một cuộc chiến gần một thế kỷ nữa. Rồi tới bây giờ tư sản và vô sản nắm tay nhau hợp tác làm ăn. Tức là thì mình dung hòa lợi ích với nhau thôi. Thì tôi nói với các anh chị đó, tức là không phải là không có người nắm quyền, tức là về mặt trận kinh tế là tức là họ hợp tác với nhau vậy thôi. Không, chứ hồi ngày xưa là ai cũng muốn nắm hết trơn. Vô sản là muốn phủ cái thế giới này luôn, còn tư bản là cũng muốn phủ cái thế giới này luôn. Hai bên ai cũng muốn làm chuyện đó hết, nhưng mà cuối cùng không ai làm được hết trơn. Chỉ chiến tranh hao tài tốn của vậy rồi đó, chứ có làm gì được đâu. Rồi cho tới sau cùng đó là mới chuyển qua cái chuyện phải hợp tác. Nghĩa là hai giới vô sản và tư sản đều có khả năng nắm quyền. Nghĩa là anh có tiền anh nắm chủ tịch hội đồng quản trị, còn cái người vô sản họ nắm tổng giám đốc. Tại sao? Tại vì họ giỏi vậy thôi. Tức là hai bên đều có quyền. Anh nghĩ cái công ty tổng giám đốc không có quyền hả? Rồi ông chủ tịch hội đồng quản trị ông cũng không có quyền hả? Thì vậy là cũng xem rồi còn gì nữa. Tức là quyền lực nó chia đều cho hai bên đó. Thì chính vì như vậy nó mới không quýnh lộn nữa. Chứ nếu mà không chia đều cho hai bên thì tôi nghĩ chắc cũng quýnh lộn nữa rồi. Tại vì hồi đó giờ là khi mà lật đổ với cái phong kiến rồi đó, là hai bên đều muốn phân định quyền lực, coi ai mạnh hơn ai, với là ai nắm được nhiều ai nắm được ít. Còn bây giờ mình chia lại là cái giai cấp tư bản họ sẽ nắm chủ tịch hội đồng quản trị, còn cái giai cấp vô sản á, sẽ nắm cái ghế tổng giám đốc. Vậy là ok. Vậy là công ty có hai người quyền lực nhất, một ông chủ tịch hội đồng quản trị với một ông tổng giám đốc, một người tư bản và một người vô sản. Thì còn đánh lộn gì nữa. Rồi hai bên hợp tác nhau làm ăn vậy thôi. Rồi chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Rồi, cái này quan trọng lắm nha, các anh chị phải nhận định đúng, nhận định rõ giai cấp thống trị, bị trị và cạnh tranh, thì các anh chị mà vận hành một đất nước, khi mà các anh chị ra những cái sách lược đó, thì nó mới đúng đắn được. Chứ không rồi các anh chị mù mờ cũng giống như Việt Nam bao nhiêu năm qua thôi, ra những cái sách lược là không có thế nào mà dùng được. Cho dù có mở cửa thì cũng chỉ đâm ban đâm hơi vậy thôi, chứ không có xài được, không có tác dụng nhiều. Ví như đi mình cho gả chồng nước ngoài đi, rồi để mà đem tiền về đó thì cũng đâu có được là bao nhiêu, mà nó mang tiếng thì nhiều đó, làm cho thiên hạ người ta cười đó. Tức là tôi không chê dở nha, cái chương trình đó là tôi không nói dở, nhưng mà nó chưa có tác dụng nhiều. Còn ngày hôm nay mình nhận định cái này cho thiệt là rõ nè, để mà sau này mình ra những cái sách lược cho nó phù hợp, nó đúng đắn hơn. Tức là ra là nó chính xác, nó có tác dụng.
Còn ra cái kia nó hơi mơ mơ nó có tác dụng mà nó chưa nhiều vậy thôi. Chúc các anh chị thành công. Chào các anh chị.